Xin chào anh em. Hôm nay thì tôi xin đập hộp mở máy cắt nhôm hai đầu M99 Macom để xem trong đầu máy của máy M99 này có gì. Máy cắt nhôm hai đầu M99 của hãng Macom, hàng cao cấp. Máy bệ máy rất là to anh em nhé, thước nẹp. Tôi đã đi ra đằng sau để kiểm tra. Đấy. Đấy chưa? Đây là trong đầu máy của con máy cắt nhôm hai đầu M99. Một cái motor chạy qua buli và dây cu loa. Trong đây sẽ là hai cái trục dẫn hướng nằm liền bệ. Dây là trục dẫn hướng là trục vuông. Đây là hệ thống bơm dầu trực tiếp vào dây hỗ trợ khi lưỡi đẩy ra. Một con máy cơ bản đầy đủ các chức năng. Có bệ đỡ ở dưới. Đây là ở trong. Cái này tôi đã cắt thử cho khách hàng xem rồi. Trong đây sẽ là bít tông dầu và bít tông khí. Đấy. Tướng bơm dầu dây vuông. Này, con máy này rất là to luôn anh em ạ. Đầm máy không chắn. Đây là toàn thể hình ảnh của máy này, toàn bộ. Anh em nào cần tư vấn thì xin liên hệ số điện thoại trên màn hình nhá. Công ty cổ phần Macom.